Phật nói kinh. Tạo tháp viên mạng công đức. Phạn Hán dịch, nước Diêu Tần, Tam Tạng Sa môn Bát Nhã Phụng chiếu dịch Việt dịch, Sa môn Thích Quảng Trí. Dịch âm phạn chú, Huyền Thanh. Ta nghe như vậy. Một thời Đức Phật ở tại nước Xá Vệ, rừng cây Kỳ Đà, vườn cấp cô độc cùng chúng đại tỳ kheo và chúng Bồ Tát Ma Ha Tát đầy đủ. Khi ấy vua Ba Tư Nặc ở trong đại chúng, từ chỗ ngồi đứng dậy, chỉnh sửa y phục, bày vai bên phải, quỳ gối phải sát đất, lễ hai chân Phật, chắp tay cung kính bạch Phật rằng: Thế Tôn, có thầy tướng xem cho con, 7 ngày sau tất phải chết, con vì vô thường khổ sở bức bách, không nơi cầu xin. Nay đến Thế Tôn, cúi xin Đức Thế Tôn vì con mà cứu hộ, làm cho con được lìa lo buồn đau khổ. Đức Phật bảo rằng: Đại vương, nên tự khéo an ủi, không nên buồn rầu sợ hãi. Chư Phật Như Lai có phương tiện khéo, hay khiến cho đại vương được lợi thù thắng, sẽ thêm sống lâu, cũng được A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, vô thượng chánh đẳng chánh giác. Hãy lắng nghe và suy nghĩ. Ta sẽ vì ngươi giải nói rõ ràng. Đại vương nên biết, nếu muốn xa lìa vô thường khổ não, siêu nhập Như Lai pháp thân thọ lượng, trước tiên cần phát tâm trì giới thanh tịnh của Phật, tu phước tối thượng. Hay phát tâm này thì nhà vua sẽ được sống thêm. Nhà vua bạch Phật rằng: Cúi xin Đức Thế Tôn vì con cứu hộ. Chỗ nói phát tâm trì tịnh giới của Phật, tu các thắng phước cho con làm theo và bảo các người trong nước làm theo. Chưa biết phát tâm ra sao và trì các giới nào, phước thù thắng nào. Cúi xin Như Lai vì con mà nói. Đức Phật dạy đại vương rằng, phát tâm là phát 4 vô lượng tâm. Nói trì giới là giữ giới, không giết hại. Tu phước tối thượng chẳng qua là tạo tháp, thương xót cứu hộ hết thảy chúng sanh. Chư thiên, thiện thần thường đến giữ gìn, không có lìa bỏ như bóng theo hình, đại vương được phước không có gì hơn. Đại vương tạo lập tháp Phật ắt được phước lợi khó nghĩ bàn, 3 đời Như Lai đều cùng khen ngợi. Ta vì đại vương lược nói nhân duyên, nhà vua nên lắng nghe tích xưa xưa kia, tại chỗ này có một đứa bé chăn trâu. Có các thầy tướng cùng đến xem tướng mà nói rằng, cậu bé chăn trâu này sau 7 ngày tất phải chết. Lại trong một lúc khác, cùng các tiểu nhi tụ tập vọc cát để vui đùa, trong đó có đứa bé chăn trâu này đắp cát thành đống mà nói làm tháp Phật, cao 1 gang tay hoặc 2 hoặc 3 cho đến 4 gang tay. Đứa bé kia làm một cái tháp cao 1 gang tay, sau đó khiến được sống lâu thêm 7 năm. Ở đống cát đó có một vị Bích Chi Phật trì bát mà đi đến. Thời các đứa bé do tâm đùa vui, đem cát dâng cho rồi nói, con cho bún đây. Thời Bích Chi Phật đưa bát nhận lấy, dùng sức thần thông biến cát thành bún. Các đứa bé thấy được nhân duyên này thảy đều được lòng tin trong sạch. Thời Đức Bích Chi Phật thọ ký cho các đứa bé rồi nói rằng, các bé tạo tháp cao 1 gang tay, ở đời sau sẽ làm Thiết Luân Vương coi 1 thiên hạ. Cao 2 gang tay sẽ làm Đồng Luân Vương coi 2 thiên hạ. Cao 3 gang tay sẽ làm Ngân Luân Vương coi 3 thiên hạ. Cao 4 gang tay sẽ làm Kim Luân Vương coi 4 thiên hạ. Thời các đứa bé dùng tâm vui vẻ tạo tháp như vậy được quả như thế, huống chi là đại vương phát tâm chí thành. Nếu có kẻ trai lành, người gái tín dùng tâm quyết định như pháp tạo tháp cho đến 1 lượng khuỷu tay, 1 gang tay, 1 lóng tay, 1 hạt lúa, thời công đức đạt được không có hạn lượng, thường có chư thiên rải mưa hoa cúng dường. Cho nên đại vương, nếu có kẻ trai lành, người gái tín khi muốn tạo tháp, trước tiên cần khởi tâm đại bi đối với chúng sanh, dùng tâm Bồ Đề làm căn bản, sau đó tịnh địa, làm sạch chỗ đất đai, làm đàn cúng dường. Dùng cù ma di tô đắp, đốt hương, rải hoa, mặt xoay về hướng chính đông mà ngồi suy nghĩ như vậy,
Phật Bạt Già Phạm có đầy đủ công đức tự lợi lợi tha, lại hay làm cho đầy đủ các nguyện của chúng sanh. Con muốn thành tựu Pháp thân đệ nhất phát tâm Bồ Đề. Nơi Bạt Già Phạm có nghi quỹ Pháp tắc tạo tháp mỗi y theo Pháp mà làm. Thứ nhất, hái gom các diệu hoa, dùng Đà La Ni gia trì 7 biến, rải tán khắp trên đàn cúng dường Như Lai. Đà La Ni là Nẵng Mô Tát Đát Tha Gia Tát, A Nậu Yết Đa, Bát La Đệ Sắc Sĩ Đế, Bố Số Bà, Kế Đáp Mê, Đát Tha Nghiệt Đa Gia, Tam Miệu Tam Mẫu Đa Gia. Đát Nể Giả Tha, Bố Sáp Bế, Bố Sáp Bế, Tô Bố Sáp Bế, Sa Phạ Ha, Nama Sathayati Anukate Prati Pupa Tatgatia Sammm Yakasa, Samika, Buddhya. Tadiat, Pupa Subserver. Thứ hai, đào đất sét làm viên tròn, quán chữ A, đây là Như Lai Pháp giới thân. Trước tiên nên quy mạng, nói như vậy. Nẵng Mồ Nại Xả Nịch Quật Sa Quật Để Gia Nại, Tác Phạ Đát Tha Nghiệt Đa Nang, Mãn Ni, Ra Đát Nẵng, Đát Tra Diễn Du Phạm, A Súc Tỳ, A Nhĩ Đà Bán Sai, Bạt Già Phạm, A Lị Giả Phạ Lô Chỉ Đế Thấp Phạ Ra Gia, Nero, NAMO Dahako STHIA GAVA SARVA Tatgatang VANGERATNATRA UVA Akubia Amit Basya BHAGAVAM Driavakuta, Avalokita, GURU. Khi nhào đất, dùng Cu Chi Đà La Ni gia trì bùn 21 biến thì tạo một tháp Phật như tạo một Cu Chi tháp Phật chỗ được công đức không khác. Cho nên Đà La Ni này có tên gọi là Cu Chi Đà La Ni. Đà La Ni là Đát Nể Tha, Tô Khư Sáp Minh, Tô Khư Sáp Minh, Tô Khư Sáp Ma, A Nậu Yết Đế, Sang Đế Sam Đế, Đầu Đế, Đản Đế, Nể Ra, Câu Lê Duệ, Thuộc Phạ Đề Đế, Chủ Phạ Đề, Tác Phạ Mẫu Đà, A Địa Sắc Xá Nẵng, A Địa Sắc Sĩ Đa, A Mẫu Đề Đô, Sa Phạ Ha. Tadiat, OSEKHASMA SEKHASMA SEKHASMA, SMSMSMA, ANUKATECANTECANTETANTA Hara KUREIE Ovahit Uvadi SARVA Buk Adiana Adiita ABUTITSV. Thứ ba, ở cục bùn, quán chữ Sa-pha, SPHA, quán cục bùn như thủy tinh, lại như báu phà đổ ca, bạc để ca, trong ngoài trong sạch chiếu sáng. Dùng Đà La Ni gia trị một biến. Đà La Ni là Phạ Nhật Ra, Ôn Đà Bá, Phạ Gia, Sa Phạ Ha. OVAGRA UTABHABHAIA SVH. Thứ tư, khi thoa đất đỏ thì quán màu lửa. Tức biết hết thảy pháp thế gian xuất thế gian đều từ vi trần mà được thành tựu. Quán như vậy xong, lấy đất đỏ khô bôi quanh cục bùn, quán hết thảy pháp xưa nay không sanh cứu cánh không tịch. Quán chữ Hàm, tưởng cục bùn như màu vàng chảy, nước, sau đó tạo tháp. Dùng Đà La Ni gia trì một biến. Đà La Ni là A Ra Tả Vĩ Ra Tả, Sa Phạ Ha. OARACA VIRACA SVH. Thứ năm, lấy cục đất nhập vào trong khuôn, dùng Đà La Ni gia trì một biến, sau đó cho vào khuôn. Đà La Ni là Phạ Nhật Ra Đà Đô, Nhiệt Bệ, Sa Bà Ha. OVAGRA YouTubeARBHE SVH. Thứ sáu, lại nhập vào pháp thân chân ngôn thời dùng Đà La Ni gia trì một biến, sau đó nhập vào trong chữ ấn. Đà La Ni là Đạt Ma Đà Đô, Nhiệt Bệ, Sa Phạ Ha. Ông GHARMMA YouTube, GHARMA YouTube, GARBHE SVH. Thứ bảy, lại thôi đã tháp ấn đẩy đập tháp, dùng Đà La Ni gia trì một biến, sau đó đẩy đập. Đà La Ni là
Phại Nhật Tra, Bố Đặc Già La, Câu Tra Gia, Sa Phạ Ha. OVAGRAPUNUGHARA quay SVH. Thứ 8. Đẩy đập sông, dùng tay làm các tầng tháp, dùng Đà La Ni gia trì một biến, an trí tầng tháp. Đà La Ni là Phại Nhật Tra, Du Sái, Sa Phạ Ha. OVAGRAIASE, AIUSE, SVH. Thứ 9. Lại lấy tháp từ trong khuôn ra, dùng Đà La Ni gia trì một biến, sau đó lấy ra. Đà La Ni là Đạt Ma Đế Châu, Sa Phạ Ha. OGHARMMA, GHARMA, Tiêu SVH. Thứ 10. Khi lấy tháp ra xong, lúc an trí tháp dùng Đà La Ni gia trì một biến. Đà La Ni là Tô Bát Tra để sắc sĩ đa, Phại Nhật Tra, Sa Phạ Ha. Supatita VAGRA SVH. Thứ 11. Lại an trí tháp xong, lấy tay chận trên đỉnh tháp, dùng Đà La Ni gia trì một biến. Đà La Ni là Bạc Tra Lama, Đa Nẫm Duệ, Sa Phạ Ha. Palama, Pralama, Tani SVH. Thứ 12. Lại trên tháp để lọng che, dùng Đà La Ni gia trì một biến. Đà La Ni là Bạc Tra Lama, A Du Sái, Sa Bà Ha. Palama, Pralama, Aioie, Aiue, SVH. Đức Phật dạy, này Đại Vương! Nếu có kẻ nam người nữ dùng tâm thanh tịnh, y pháp tắc này làm tháp Phật, hoặc tự mình làm hoặc dạy người khác làm, sau đó ngợi khen hoặc tin nhận thời công đức đạt được không khác gì với người làm tháp. Nên biết người này ở trong một đời không bị trúng các thuốc độc, được sống lâu không bị hoạnh tử, cuối cùng được thân bất hoại, hết thảy quỷ thần không dám gần gũi bức bách. Năm sau, 7 tú tùy theo sự sai khiến, hết thảy oan gia đều xa lánh. Tùy nơi sanh ra, thân thường không bệnh, hết thảy chúng sanh nhìn thấy đều hoan hỷ. Không có tịnh giới được đủ tịnh giới, kẻ không điều phục hay khiến điều phục, kẻ không thanh tịnh khiến được thanh tịnh, phá trai giới được trở lại như cũ. Nếu phạm 4 tội nặng, 5 tội vô gián rất nặng thảy đều tiêu diệt, từ vô thủy kiếp đến nay các chướng đều hết sạch, nếu có người nữ cầu con trai, liền sanh con trai phước đức mạnh mẽ, 4 đại thiên vương thường theo ủng hộ. Công đức tạo tháp được phước như vậy. Nếu tháp bị hư nát thành ra bụi bặm, gió thổi một hạt bụi rớt vào nơi nào, hạt bụi bay qua núi rừng sông suối, hết thảy chúng sanh chạm nhằm hạt bụi vĩnh viễn không lìa các loại thân, bỏ thân này sanh thân khác thường được thấy Phật. Đại Vương! Nếu có kẻ nam người nữ ở chỗ làm tháp với Đà La Ni này, quán tưởng rõ ràng, một lòng nhớ niệm thời vĩnh viễn xa lìa nạn nước, nạn lửa, nạn vua, nạn giặc, nạn đao binh, các nạn không thể gây thương hại. Nếu ở nơi đồng trống hoặc nơi vắng vẻ, nơi tụ lạc và trong đại chúng, hay dùng kinh này nói cho đại chúng vì cứu hộ thân mạng chúng sanh thời đạt được phước đức như hư không. Nếu nơi đời sau viết chép lưu thông dầu chưa tạo tháp thời công đức cũng bằng tạo tháp không khác. Ta nay vì Đại Vương và hết thảy chúng sanh đời sau rộng nói công đức tạo tháp được sống lâu, Đại Vương nên nhớ gìn giữ. Bấy giờ vua Ba Tư Nặc và đại chúng nghe Phật nói xong đều đại hoan hỷ, tin nhận làm theo. Phật nói kinh tạo tháp viên mạng công đức hết.